Nghe đến tàu bê tông, nhiều người sẽ cảm thấy có gì đó rất vô lý. Bê tông vốn dùng để đổ móng nhà, xây cầu, làm đập. Một cục bê tông ném xuống ao sẽ chìm ngay lập tức. Vậy mà trong lịch sử, con người từng đóng những con tàu dài hơn 100 mét bằng bê tông cho chúng chạy ngoài biển, chở hàng, chở dầu và phục vụ chiến tranh. Đây không phải là ý tưởng chỉ nằm trên bản vẽ. Trong hai cuộc chiến, nhiều quốc gia đã thực sự đóng và sử dụng tàu bê tông. Một số chiếc đi biển trong nhiều năm. Có chiếc sau khi hết nhiệm vụ được cải tạo thành nhà hàng, khu vui chơi, sòng bạc nổi. Có chiếc bị cố tình đánh chìm để làm đê chắn sóng. Đến nay xác của một số tàu vẫn nằm ngoài bờ biển, nhưng những khối di tích khổng lồ của thời kỳ con người thiếu thép đến mức phải tìm cách cho bê tông biết bơi. Nhưng bê tông nặng như vậy, tại sao tàu vẫn nổi? Thì một con tàu không nổi vì vật liệu làm ra nó nhẹ, nó nổi vì toàn bộ con tàu, tính cả phần không khí rỗng bên trong, có khối lượng riêng trung bình thấp hơn nước. Thân tàu chính là một chiếc vỏ rỗng rất lớn, bên trong có khoang hàng, phòng máy, buồng ở và rất nhiều không khí. Nếu đúc một khối bê tông đặc dài 100 mét rồi thả xuống biển, nó chắc chắn chìm. Nhưng nếu bê tông chỉ tạo thành một lớp vỏ rỗng giống chiếc bát khổng lồ, bên trong chứa không khí, cả con tàu vẫn nổi bình thường. Vì thế, câu hỏi thực sự không phải là tàu bê tông có nổi được hay không, nó hoàn toàn nổi được. Vấn đề là nó có đủ sức bền trước sóng biển, có chở được nhiều hàng, có chạy nhanh và có kinh tế hay không. Tàu bê tông không đơn giản là dựng một khuôn lớn rồi đổ xi măng như là đổ mái nhà. Vật liệu thường được sử dụng là bê tông cốt thép hoặc vữa xi măng được gia cường bằng thanh thép, lưới thép hoặc nhiều lớp thép nhỏ. Bê tông chịu nén rất tốt nhưng chịu kéo và chịu uốn kém. Trong khi đó, thân tàu trên biển liên tục bị sóng nâng lên hạ xuống, bẻ cong và xoắn vặn. Có lúc đầu và đuôi tàu nằm trên hai ngọn sóng, còn phần giữa bị võng xuống. Một lúc sau, giữa tàu lại nằm trên đỉnh sóng, hai đầu bị kéo xuống. Chính vì yếu tố như vậy nên người ta phải đặt cốt thép bên trong. Bê tông chịu lực nén và bảo vệ kết cấu, còn thép chịu lực kéo và lực uốn. Về cơ bản nó giống một ngôi nhà bê tông cốt thép, chỉ khác rằng ngôi nhà này phải nổi, phải chịu sóng và tuyệt đối không được rò nước. Khó khăn lớn nhất chính là nước biển. Nếu bê tông bị nứt hoặc có nhiều lỗ rỗng, nước mặn sẽ ngấm vào, làm cốt thép bên trong bị rỉ. Khi rỉ, thép nở ra, đẩy lớp bê tông bên ngoài bong vỡ. Một vết nứt nhỏ có thể dần trở thành hư hỏng và rất nghiêm trọng. Do đó nên tàu bê tông không hề dễ đóng. Bê tông phải được trộn kỹ, đầm chắc, bảo dưỡng đúng cách và bố trí cốt thép chính xác. Nếu thi công cẩu thả thì con tàu chưa kịp ra khơi đã biến thành một cái bể nước khổng lồ. Nhưng trong điều kiện bình thường, thép rõ ràng thích hợp hơn để đóng tàu, bền, dẻo, dễ hàn, dễ sửa chữa và có thể làm thành những tấm vỏ tương đối mỏng. Tại sao người ta mất công làm tàu bê tông để làm gì? Thì trong hai cuộc thế chiến, thép trở thành vật liệu quý giá. Các quốc gia cần thép để chế tạo súng, pháo, xe tăng, tàu chiến, cầu quân sự, đường ray và đạn dược. Một tấn thép dùng cho tàu hàng đồng nghĩa với việc giảm đi một tấn thép dành cho vũ khí hoặc khí tài quân sự. Trong hoàn cảnh đó, người ta buộc phải tìm vật liệu thay thế. Cát, đá và xi măng có thể sản xuất tại nhiều nơi. Tàu bê tông vẫn cần cốt thép, nhưng lượng thép có thể thấp hơn so với việc chế tạo toàn bộ thân tàu bằng thép tấm. Công nghệ này còn có một lợi thế khác. Đóng tàu thép cần nhiều thợ hàn, thợ đóng tàu và công nhân luyện kim lành nghề. Trong thời chiến, những người này thường rất thiếu. Tàu bê tông cho phép huy động thêm thợ xây dựng, thợ sắt và nhân công quen với công trình dân dụng. Ý tưởng làm tàu bê tông đã xuất hiện từ cuối thế kỷ 19. Tuy nhiên, phải đến Thế chiến thứ nhất, tàu bê tông mới được phát triển ở quy mô lớn. Khi Mỹ tham chiến và cần vận chuyển khối lượng hàng hóa khổng lồ qua Đại Tây Dương, chính phủ nước này đã đặt hàng nhiều tàu bê tông. Một trong những chiếc nổi tiếng nhất là SS Fred hạ thủy vào năm 1918. Tàu này dài hơn 100 mét, được xem là một trong những chiếc tàu bê tông đi biển cỡ lớn đầu tiên của Mỹ. Nó không chỉ nổi để biểu diễn mà thực sự tham gia vận chuyển hàng hóa. Một số tàu khác như là SS Palo Alto, SS Peralta và SS Selma cũng được chế tạo cho giai đoạn này. Nhìn từ xa chúng khá giống tàu hàng bình thường, tuy nhiên thân tàu thường rộng, mạn dày và dáng khá nặng nề. Nếu tàu thép trông giống một con cá thu dài và gọn, thì tàu bê tông trông giống một con cá nóc bụng lớn. Người ta không cố tình làm chúng xấu, mà do lớp bê tông phải dày như vậy mới đủ sức để chịu lực. Tàu bê tông hoạt động trên biển như thế nào? Về nguyên lý vận hành, tàu bê tông không khác gì tàu hàng. Chúng vẫn có động cơ, chân vịt, bánh lái, buồng lái khoang tàu vân vân và vân vân. Động cơ quay chân vịt để tàu tiến lên, rồi là bánh lái giúp đổi hướng. Tuy nhiên, thân tàu bê tông rất nặng, một phần lớn sức máy phải dùng để kéo chính con tàu này thay vì chở hàng. Tàu thường chạy chậm hơn, tốn nhiều xăng dầu hơn và có hiệu suất vận tải thấp hơn tàu thép. Trọng lượng lớn cũng khiến tàu chìm sâu ở trong nước. Phần thân nằm dưới mặt nước càng lớn thì lực cản càng cao. Tàu cũng cần luồng nước sâu hơn và khó tiếp cận những cảng cạn, cửa sông hoặc khu vực dễ mắc cạn.
Dù vậy, tàu bê tông không hoàn toàn vô dụng. Trong những nhiệm vụ không cần tốc độ cao, chẳng hạn chở hàng rời trên tuyến cố định, làm kho nổi hoặc phương tiện hỗ trợ cảng, chúng vẫn có thể hoạt động tốt. Nhược điểm lớn nhất của nó chỉ là trọng lượng mà thôi, bởi vì thép nặng hơn bê tông nếu so với cùng 1 mét khối. Tuy nhiên, thép khỏe và dẻo hơn nhiều, nên nếu là tàu thép, người ta chỉ cần dùng những tấm thép tương đối mỏng để tạo ra thân tàu chắc chắn. Bê tông tuy nhẹ hơn thép theo thể tích, nhưng lại phải làm thành những lớp rất dày. Khi cộng toàn bộ lớp vỏ trên một con tàu dài cả 100 mét, trọng lượng tăng lên một cách khủng khiếp. Sau Thế chiến thứ nhất, tàu bê tông nhanh chóng đã mất ưu thế khi nguồn thép dồi dào trở lại. Tuy nhiên đến Thế chiến thứ hai, thép lại thiếu nghiêm trọng và loại tàu này một lần nữa lại được sử dụng. Mỹ cùng một số quốc gia đóng thêm tàu hàng, tàu chở dầu, xà lan nhiên liệu và kho nổi bằng bê tông. Nhiều phương tiện không cần chạy đường dài mà chủ yếu hoạt động trong cảng hoặc neo cố định. Một trong những nhiệm vụ nổi tiếng nhất của tàu bê tông diễn ra trong cuộc đổ bộ Normandy năm 1944. Quân đồng minh cần xây cảng nhân tạo để đưa binh lính, xe tăng, xe tải, đạn dược và nhiên liệu lên bờ biển Pháp. Để giảm sóng, họ đánh chìm nhiều tàu cũ thành các hàng chắn ngoài khơi. Một số tàu bê tông như là SS David O'Sheiler và SS Vitruvius được cố tình đánh chìm để trở thành đê chắn sóng. Đó là một kết thúc khá đặc biệt. Những con tàu được chế tạo để nổi cuối cùng lại hoàn thành nhiệm vụ quan trọng nhất bằng cách nằm im dưới biển. SS Palo Alto là một trong những tàu bê tông nổi tiếng nhất. Nó được hoàn thành vào thời cuối Thế chiến thứ nhất, khi chiến tranh gần kết thúc nên không kịp thực hiện nhiệm vụ vận tải quân sự. Sau đó một công ty tư nhân đã mua tàu, kéo đến bờ biển California rồi cho mắc cạn có chủ ý. Một số cầu tàu được xây nối từ bờ ra, còn con tàu được cải tạo thành khu giải trí với nhà hàng, sàn nhảy, bể bơi và khu vực vui chơi. Mô hình này không tồn tại lâu vì công ty gặp khó khăn tài chính. Sau đó tàu này trở thành điểm câu cá. Qua nhiều thập kỷ, sóng biển làm bê tông nứt, cốt thép rỉ và thân tàu vỡ dần. Ngày nay phần xác của SS Palo Alto vẫn nằm ở đó, trở thành một biểu tượng và là nơi trú ngụ của nhiều loài chim biển. Hay như tàu USS Sema, tàu này từng hoạt động như tàu chở dầu. Sau một tai nạn làm hư hỏng đáy tàu, việc sửa chữa trở nên khó khăn vì phần lớn cơ sở sửa tàu khi ấy chỉ quen với xử lý thân thép. Cuối cùng tàu bị cho ngừng hoạt động và đưa đến bang Texas. Người ta đặt tàu ở một vùng nước nông, nơi nó chìm dần xuống bùn. Đến nay xác tàu vẫn có thể nhìn thấy được từ ngoài vịnh. Từ xa nó giống như một hòn đảo dài màu xám, chim chóc, cây cỏ và sinh vật biển dần biến con tàu trở thành một phần của cảnh quan tự nhiên. Một số tàu bê tông cũ thì đã trở thành đê chắn sóng. Chúng được kéo đến cảng xếp thành hàng rồi đánh chìm. Khi nằm dưới đáy biển, chúng trở thành những bức tường chắn sóng. Sóng ngoài khơi đập vào các xác tàu sẽ bớt năng lượng trước khi tiến vào cảng. Tại Powell River, Canada, nhiều tàu bê tông cũ được sử dụng theo cách này. Nhìn từ trên cao, chúng tạo thành một dãy hàng dài song song với bờ biển. Đây gần như là số phận hợp lý nhất của chúng. Khi còn hoạt động, tàu bê tông bị chê vì quá nặng, nhưng khi làm đê chắn sóng, chính trọng lượng ấy lại trở thành ưu điểm lớn nhất. Cuối cùng, ngày nay còn tàu bê tông hay không? Thì tàu hàng lớn bằng bê tông gần như đã biến mất. Tuy nhiên tàu bê tông vẫn được sử dụng trong nhiều công trình nổi như là cầu nổi, bến nổi, ụ nổi, nhà nổi, phao lớn và các kết cấu ngoài khơi. Với những công trình không cần chạy nhanh, trọng lượng lớn của tàu bê tông không còn là nhược điểm. Ngược lại, nó lại kết cấu ổn định hơn trước sóng và gió. Trong ngành dầu khí, nhiều nền móng giàn khoan khổng lồ được làm bằng bê tông. Chúng có thể nổi trong quá trình vận chuyển, sau đó được hạ xuống và cố định dưới đáy biển. Điều đó cho thấy ý tưởng bê tông nổi chưa bao giờ thực sự biến mất. Nó chỉ chuyển từ tàu vận tải sang những công trình phù hợp hơn với đặc tính nặng, bền và ổn định của bê tông. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.